Các bạn biết đến cái rãnh sâu nhất thế giới chứ, rãnh Mariana. Bây giờ hãy tưởng tượng bạn đang ở trong rãnh đó, nơi mà áp suất nước lên đến hơn 1.000 atmosphere. Để hình dung con số này tương đương với việc bạn phải chịu đựng trọng lượng của một chiếc máy bay Boeing 747 đè lên ngón chân cái của mình. Hoặc giống như có một đàn voi khoảng 50 con đang đứng chồng lên nhau trên đầu của bạn. Ở môi trường khắc nghiệt đến mức kinh hồn bạt vía đó, xương người sẽ bị nghiền nát thành bột ở trong nháy mắt. Và ngay cả những khối thép dày nhất cũng có thể bị bóp méo như một vỏ lon bia bị xe tải cán qua. Vậy mà, con người chúng ta đã chế tạo ra những con quái vật bằng thép nặng hàng vạn tấn, có thể lặn xuống rồi lại nổi lên mặt nước một cách nhẹ nhàng như những con cá heo. Đó chính là kỳ quan công nghệ mang tên tàu ngầm. Vậy, tàu ngầm lặn và nổi bằng cách nào? Để hiểu được cái cách mà một chiếc tàu ngầm lặn xuống rồi nổi lên, trước tiên chúng ta phải quay ngược thời gian với một ông cụ người Hy Lạp có tên là Archimedes. Chuyện kể rằng khi đang ngâm mình trong bồn tắm, ông đã phát hiện ra một định luật mà sau này trở thành nỗi ám ảnh của bao thế hệ học sinh, nhưng lại là cứu cánh cho ngành đóng tàu, đó là lực đẩy Archimedes. Lực đẩy Archimedes giải thích tại sao những con tàu bình thường trên mặt nước có thể nổi, vì chúng quá to lớn nhưng lại chứa đầy không khí ở bên trong. Còn tàu ngầm lại sở hữu một khả năng ma thuật là có thể thay đổi trọng lượng của chính nó trong khi kích thước vẫn giữ nguyên không đổi. Bí mật nằm ở một hệ thống gọi là két dằn. Hãy hình dung cái tàu ngầm giống như một cái bình giữ nhiệt hai lớp. Ở giữa lớp vỏ ngoài và lớp vỏ chịu áp lực bên trong là những khoang trống khổng lồ. Khi tàu muốn nổi trên mặt nước, các kỹ sư sẽ bơm đầy không khí vào những cái khoang này và chắc chắn rồi nó sẽ nổi. Lúc này tàu ngầm trở nên nhẹ hơn so với khối lượng nước mà nó chiếm chỗ, và thế là nó nổi lềnh bềnh như một cái phao. Tuy nhiên khi thuyền trưởng ra lệnh lặn, một hệ thống van ở phía két dàn sẽ mở ra, đồng thời các van khí cũng mở toang. Nước biển với áp suất lớn sẽ tràn vào như thác lũ, đẩy không khí ra bên ngoài. Ngay lập tức con tàu trở nên nặng trịch, trọng lực bắt đầu chiến thắng lực đẩy Archimedes và kéo toàn bộ khối thép khổng lồ ấy xuống đại dương u tối. Nhưng câu chuyện không chỉ đơn giản là đổ nước vào rồi xả nước ra như chúng ta đi tắm. Việc điều khiển một con tàu ngầm lặn xuống là một nghệ thuật của sự chính xác tuyệt đối. Nếu bạn cho nước vào quá nhiều, tàu sẽ chìm nghỉm xuống đáy như một hòn đá và không bao giờ quay lại được nữa. Ngược lại, nếu cho vào quá ít, tàu cứ lơ lửng nửa vời rất khó điều khiển. Vì thế tàu ngầm còn có một hệ thống két phụ được gọi là két điều chỉnh. Hệ thống này nhỏ hơn nhưng cực kỳ nhạy bén, giúp thủy thủ đoàn cân bằng trọng tâm của tàu. Hãy tưởng tượng mà xem, chỉ cần một nhóm thủy thủ mười mấy người đi từ đầu tàu xuống cuối tàu thôi là cái mũi tàu nó có thể bị vểnh lên hoặc chúi xuống rồi. Do đó người ta phải liên tục bơm nước qua lại giữa các két điều chỉnh này để đảm bảo con tàu luôn nằm ngang một cách hoàn hảo khi đang di chuyển dưới nước. Nói về lịch sử một chút để thấy con người đã liều lĩnh như thế nào. Từ những năm 1960, có một ông tên là Cornelis Vreeble đã chế tạo ra một thứ được coi là tàu ngầm đầu tiên bằng gỗ và nó bọc da nỉ cho vua Anh. Ở lúc đó làm gì có máy bơm khí nén hiện đại như bây giờ, người ta phải dùng tay chèo để di chuyển dưới nước. Thậm chí đến thời nội chiến Mỹ, chiếc tàu ngầm có tên là Hunley còn dùng sức người để quay trục chân vịt. Cái giá phải trả cho sự tò mò và thiếu hiểu biết này là cực kỳ đắt. Chiếc Hunley đã chìm tới 3 lần và lấy đi sinh mạng của toàn bộ thủy thủ đoàn, bao gồm cả người đã tạo ra nó. Điều này cho thấy việc bắt một vật nặng hàng tấn lặn xuống thì dễ, nhưng để điều khiển nó sống sót trở về mới là bài toán khó khăn bậc nhất trên thế giới. Sự thay đổi thực sự chỉ đến vào thời Thế chiến thứ hai. Vâng, chính là chiến tranh thế giới thứ hai. Những con tàu U-boat của Đức đã nâng tầm công nghệ này lên một bậc với động cơ diesel và ắc quy, biến chúng trở thành những bóng ma dưới lòng Đại Tây Dương. Tuy nhiên U-boat thời đó thực chất chỉ là những con tàu chạy trên mặt nước có khả năng lặn tạm thời, vì chúng vẫn phải nổi lên thường xuyên để nạp khí cho động cơ diesel. Sự thay đổi thực chất chỉ đến khi năng lượng hạt nhân xuất hiện. Với một lò phản ứng hạt nhân bên trong, tàu ngầm không còn cần không khí để chạy động cơ nữa. Nó có thể ở dưới nước vài tháng trời, thậm chí là vài năm nếu không vì vấn đề thức ăn cho con người. Lúc này quá trình nổi lên mặt nước lại trở thành một màn trình diễn kỹ thuật ấn tượng. Để nổi lên, tàu ngầm phải thực hiện một quá trình ngược lại với lúc lặn, đó là dùng khí nén áp suất cao để thổi bay nước ra khỏi các két dàn. Khí nén này được lưu trữ trong những bình chứa cực kỳ chắc chắn. Khi van mở, không khí tràn vào két dàn với sức mạnh khủng khiếp, đẩy nước biển ra ngoài qua các van xả đáy. Khi nước biển biến mất và không khí chiếm chỗ, tàu ngầm bỗng chốc trở nên nhạy bẫng và bắt đầu hành trình đi lên. Nhưng hãy khoan, nếu chỉ dựa vào két dàn thì tàu ngầm di chuyển rất chậm chạp và vụng về. Để lặn và nổi một cách linh hoạt khi đang chạy tốc độ cao, tàu ngầm sử dụng các dụng cụ được gọi là vây lái ngang. Bạn cứ tưởng tượng mình đang ngồi trên một chiếc xe ô tô chạy nhanh và thò tay ra ngoài cửa sổ.
Nếu bạn nghiêng bàn tay ngửa lên, gió sẽ đẩy tay bạn lên cao. Nếu bạn úp bàn tay xuống, gió sẽ ép tay bạn xuống dưới. Tàu ngầm cũng vậy, các vây lái ở mũi và đuôi tàu sẽ thay đổi góc độ để tận dụng dòng chảy của nước biển, ép tàu xuống sâu hơn hoặc nâng tàu lên cao mà không cần thay đổi trọng lượng nước trong két dằn quá nhiều. Đây chính là cách mà các tàu ngầm tấn công thực hiện những màn rượt đuổi ngoạn mục dưới đáy biển như trong các phim hành động của Hollywood. Tuy nhiên, có một rào cản tâm lý và vật lý cực lớn mà chúng ta ít để ý, đó là lớp vỏ tàu. Như đã nói, áp suất dưới đáy sâu thực sự rất khủng khiếp. Để chống lại nó, tàu ngầm thường có cấu tạo vỏ kép. Lớp vỏ ngoài cùng là để tạo hình dáng khí động học giúp tàu lướt đi êm ái. Nhưng linh hồn của con tàu là lớp vỏ chịu áp lực ở bên trong. Lớp vỏ này thường được làm bằng các loại thép đặc biệt, có khả năng chịu lực cực tốt và độ đàn hồi siêu cao. Thậm chí người Nga còn chơi lớn khi chế tạo tàu ngầm lớp Alpha bằng hợp kim titan, loại vật liệu dùng cho tàu không gian, giúp tàu có thể lặn sâu đến mức không một loại ngư lôi nào thời đó có thể chạm tới. Khi tàu lặn xuống sâu, áp suất nước lớn đến mức nó thực sự nén cái vỏ thép của tàu ngầm lại. Các thủy thủ kể rằng ở độ sâu cực đại, họ có thể nghe thấy những tiếng kéo kẹt của kim loại. Sống bên trong tàu ngầm như vậy, dưới đáy biển cũng là một thử thách tâm lý kinh khủng. Không có ánh sáng mặt trời, không có khái niệm ngày đêm, không gian thì chật chội đến mức ngạt thở. Thủy thủ tàu ngầm thường phải chia ca ngủ trên những chiếc giường mà người ta vẫn gọi là giường nóng. Tức là khi người này vừa dậy đi làm thì người kia đã nhảy vào ngủ ngay. Cái giường vẫn còn nguyên hơi ấm của người kia. Mọi thứ từ nước uống đến oxy đều phải được tái chế tuần hoàn. Nước ngọt được tạo ra bằng cách chưng cất nước biển, còn oxy được tạo ra thông qua quá trình điện phân nước. Bạn có thấy nó giống như một trạm vũ trụ dưới lòng đất hay không? Chính xác là dưới đáy biển hay không? Chính vì thế, tiêu chuẩn tuyển chọn thủy thủ tàu ngầm luôn khắt khe nhất trong các quân chủng. Vì chỉ một sai sót nhỏ trong việc điều khiển hệ thống van lặn cũng có thể khiến cả con tàu biến thành một nấm mồ cho hàng trăm con người, mà lịch sử đã chứng minh không ít lần rồi. Nhìn về tương lai, công nghệ tàu ngầm đang tiến tới những giới hạn mới. Người ta đang thử nghiệm các loại vật liệu composite mới, nhẹ hơn và cứng hơn thép, cho phép tàu lặn sâu hơn vào những vùng tối đen như hũ nút của đại dương mà con người chưa từng đặt chân tới. Bên cạnh đó là sự trỗi dậy của tàu ngầm không người lái tích hợp trí tuệ nhân tạo. Những con tàu này không cần hệ thống hỗ trợ sự sống cho con người, nên chúng được thiết kế nhỏ gọn hơn, lặn sâu hơn và ở dưới nước lâu hơn bất kỳ thứ gì chúng ta có hiện nay. Tuy nhiên, dù công nghệ có tiến xa đến đâu, cái nguyên lý cơ bản về sự cân bằng giữa nước và khí, giữa trọng lực và lực đẩy mãi mãi là kim chỉ nam cho mọi thiết kế tàu ngầm. Tóm lại, việc tàu ngầm lặn và nổi không chỉ là một quá trình bơm nước ra vào đơn thuần. Đó là sự kết hợp tinh vi của vật lý cổ điển, cơ khí chính xác và sự dũng cảm của con người. Từ những cái thùng gỗ bọc da thô sơ đến những pháo đài nguyên tử lừng lững, tàu ngầm đã chứng minh rằng không có môi trường nào là quá khắc nghiệt đối với trí tuệ của nhân loại. Chúng ta học cách thở dưới nước, học cách chịu đựng áp lực nghìn cân và biến những vùng biển sâu thẳm nhất trở thành sân chơi của mình. Là bạn có dám ở trong tàu ngầm hay không?